Nếu như chiến thắng Điện Biên Phủ cách đây 70 năm lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu, thì những ca khúc ra đời trong chiến dịch để cổ vũ tinh thần cho quân và dân ta làm nên chiến thắng ấy cũng vang dội vượt thời gian, luôn sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Hôm qua đánh trận Điện Biên chiến hào xuất kích đôi hiệp lam ta tiến vào đột phá tiêm đao ta đánh vào. Những ngày này khi nghe lại những ca khúc về Điện Biên Phủ 70 năm về trước, cựu chiến binh Nguyễn Văn Phiên năm nay 94 tuổi ở khu phố 4 phường 3 thị xã Quảng Trị lại vô cùng xúc động. Ông nguyên là chiến sĩ thuộc đại đội 2 tiểu đoàn 2 D19. Dù không trực tiếp tham gia chiến dịch ở Điện Biên Phủ, nhưng ông Nguyễn Văn Phiên có mặt trong những ngày kháng chiến chống Pháp năm ấy. Với ông, có những ký ức thời hoa lửa đã trở thành một phần máu thịt, khắc cốt, ghi tâm suốt cả cuộc đời. Những cái bài hát đó là thúc giục mình trong cái thời trai trẻ đi lên. Mà nhờ những cái bài ca hát như vậy mà chúng tôi đi chiến đấu không bao giờ nghĩ mình được về nhà. Mà chỉ nghĩ là cứ tiến lên cứ đi thôi. Thì đúng là cái hồi đó chúng tôi đi không nghĩ là chúng tôi sẽ được trở về nhà. Mà chúng tôi trên đường hành quân như vậy thì đều hát những cái bài nhạc đội thôi. Cứ móc màn là cứ hát. Rồi thì cứ xếp áo quần là cứ hát những cái bài toàn nhạc đỏ đó. Những cái bài ca của ta là chính là những cái bài thúc giục lòng người mà hy sinh chiến đấu cho Tổ quốc. Song hành với chiến dịch Điện Biên Phủ cho đến khi giành được thắng lợi hoàn toàn, đã có không ít những nhạc phẩm được các nhạc sĩ sáng tác để phục vụ cho chiến dịch. Những lời ca ấy đã trở thành động lực và là món ăn tinh thần không thể thiếu để động viên và tiếp thêm sức mạnh, niềm lạc quan cách mạng, tin tưởng vào chiến thắng. 70 năm chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ đã trôi qua, nhưng những bài hát đi cùng năm tháng luôn sống mãi trong lòng mỗi người dân Việt Nam. Mỗi lần đến cái sự kiện này thì phong trào văn hóa văn nghệ đều dàn dựng lại những cái tiết mục hát về chiến thắng Điện Biên. Đặc biệt những bài là bài ca chiến thắng Điện Biên, rồi đường lên Tây Bắc, rồi hò kéo pháo. Thì mỗi lần chúng tôi xây dựng những tiết mục như thế là làm cho mọi người đều sống lại cái hình ảnh là Điện Biên chiến thắng. Được nghe lại những sáng tác ra đời trước và trong chiến dịch Điện Biên Phủ, chúng ta như được sống lại cả một quá khứ hào hùng. Những bài ca ấy thấm vào lòng người, khiến các thế hệ truyền tùng và nhớ mãi về một thời không thể nào quên. Cảm xúc của tôi phải nói rằng là rất là tự hào, quá tự hào. Đất nước mình nhỏ, nhưng với những cái chiến công mà phải nói rằng là chúng ta mới giành được đó là một sự to lớn, vĩ đại. Tôi cảm nhận được rằng không khí của một chiến thắng Điện Biên năm xưa, đất nước rực rỡ cơ hoa, một Điện Biên hùng tráng, và qua các cái ca từ của các cái bài hát rất là chân thực, rất là ý nghĩa, và với cái giai điệu rất là sôi nổi đã khắc hòa lên rất là rõ nét về cái khí thế anh hùng, sức mạnh của bộ đội Việt Nam. 70 năm qua, dấu son Điện Biên Phủ vẫn mãi mãi là vành hoa đỏ thiên sử vàng trong suốt chiều dài của lịch sử dân tộc. Những ca khúc ra đời trên chiến trường ngày ấy không chỉ tạo không khí hừng hực, khí thế quyết tâm phát động cả núi rừng mà còn vang vọng đến tận ngày hôm nay. Khi nghe lại những cái ca khúc đó, đặc biệt là ca khúc Giải phóng Điện Biên của Đỗ Nhuận sáng tác vào đêm mùng 7 tháng 5 năm 1954. Và cái ca khúc này có cái ý nghĩa là thể hiện cái niềm vui chiến thắng, là không chỉ là chiến thắng Điện Biên Phủ mà còn là một cuộc chiến thắng của toàn dân tộc trong 9 năm kháng chiến chống thực dân Pháp. Thứ hai là thể hiện cái niềm tự hào dân tộc Việt Nam anh hùng, đặc biệt là thể hiện cái niềm tự hào với quân đội nhân dân Việt Nam anh hùng. Năm nay là kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Hội Nhạc sĩ Việt Nam cũng đã phát động một cái phong trào viết ca khúc để chào mừng 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ. Thì tôi cũng đã có viết một bài gọi là Ký ức Điện Biên. Trong đó có những câu như thế này: Điện Biên ơi, thuở ta chưa sinh ra, cha ông ta đã đi đánh giặc. Đường cứu nước hồn nhiên mà thắm sắc máu đào.